ly này là mình sẽ kết hợp giữa trong dừa, khoai môn và hạt là 4 màu. Bạn sẽ thấy là cái ly kem nó rất là bự, nên mình sẽ cho những cái bánh trái cây, nên là bình thường là mình cũng sẽ cho những cái loại trái cây nào đó mà nó có thể ăn được với kem nha. Là 4 viên là ở 4 màu nè, mình sẽ cho nó ở 4 góc nè. Ở đây mình sử dụng cái ly này nó cũng có 4 cạnh, nên là bởi vậy mình phải phối hợp cái ly cho nó phù hợp ha. Rồi, kem sữa tươi đánh nổi, các bạn sẽ thấy là người ta còn hay gọi là cái này là cái chantilly á. Rồi, nước sốt sô cô la. Nước sốt sô cô la mình cũng vậy nữa, mình sẽ cho nó vô trong tủ lạnh ha, để cho nó đặc lại.